Rồi, xin chào cả nhà. Hôm nay Khanh lại gặp cả nhà ở một môn khác, đó là môn bất động sản. Thì cả nhà quan tâm đến cái dự án của Nova World Phan Thiết, nhưng thường lo lắng về cái việc mà sở hữu pháp lý 50 năm của dự án này. Thì hôm nay Khanh làm cái video chia sẻ và giải đáp cái thắc mắc sở hữu 50 năm của nhà mình nha. Nếu anh chị em đang theo dõi video cảm thấy những chia sẻ của Khanh hữu ích, đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất. Đầu tiên, Khanh xin phép giới thiệu lại dự án Nova World Phan Thiết được hình thành trên 1.000 hecta và tổng vốn đầu tư là 5 tỷ đô với 7 km đường bờ biển. Thì từ Hồ Chí Minh, nếu chúng ta đi qua Nova World Phan Thiết thì sẽ hiện tại chỉ có một đường duy nhất, đó là đường bộ và mất phải 4 tiếng đồng hồ. Nhưng để một cái giá trị bất động sản tăng giá thì nó cần phải có là các cái con đường khác. Khanh ví dụ giống như đường cao tốc thì sẽ có đường cao tốc là đi Phan Thiết. Thì đường cao tốc đi Phan Thiết sẽ hình thành vào cuối năm nay và sẽ rút ngắn thời gian từ Hồ Chí Minh mình đi cao tốc Long Thành Dầu Giây rồi tới thẳng Phan Thiết thì nó chỉ mất khoảng 2 tiếng đồng hồ của nhà mình thôi. Và một cái cú hích nữa của của bất động sản Phan Thiết là vào năm sau, thì năm 2024, năm 2025, vào năm tới nữa thì sẽ có cái gọi là sân bay Phan Thiết. Thì khi mà sân bay Phan Thiết hình thành thì quý anh chị thấy được là cái giá trị bất động sản nó sẽ tăng lên rất là nhiều. Ví dụ giống như là ở Quảng Ninh đó, ở Quảng Ninh là một cái ví dụ, ở Phú Quốc cũng vậy, rồi ở Côn Đảo cũng vậy, có sân bay thì cái việc mà lượng du khách đổ về Phan Thiết sẽ cao hơn và dự kiến sẽ lên là 15 triệu lượt trên một năm. Rồi quay trở lại câu chuyện chính là cái khu này thì thấy về cái tương lai thì có rồi, nhưng vẫn đang thắc mắc là sở hữu 50 năm thì nó như thế nào. Thì Khanh xin phép chia sẻ với nhà mình là vào năm 2013 thì luật đất đai cũng có quy định là những cái vùng đất có giá trị kinh tế cao thì đều là sở hữu 50 năm hết. Sau đó, sau khi hết 50 năm thì mình sẽ được quyền gia hạn. Rồi các cái chi tiết luật thì lát nữa Khanh sẽ dẫn một cái bản trích dẫn cho mình để mình coi đọc cho nó rõ. Sau 50 năm thì mình sẽ gia hạn, nhưng gia hạn này với khung giá của địa phương nha, tức là khung giá đất của địa phương là bao nhiêu thì mình sẽ gia hạn cái phí gia hạn theo cái quyền sử dụng đất. Đối với Việt Nam mình, các nước Mỹ, Úc thì việc sở hữu 50 năm một bất động sản thì hoàn toàn bình thường. Các nước Mỹ, châu Âu, Úc cũng vậy, cũng sở hữu 50 năm. Rồi đất thì sau 50 năm thì có bị thu hồi hay không? Đó là cũng một câu hỏi rất là quan tâm, đúng không ạ? Đất sau 50 năm sử dụng thì mình sẽ gia hạn và sẽ bị thu hồi trong trường hợp có chiến sự. Rồi, có chiến sự nha. Đó là những cái mà quý anh chị là yên tâm khi mình sở hữu một cái bất động sản 50 năm. Khi mà có chiến sự thì một cái bất động sản 50 năm hay là một bất động sản có quyền sử dụng đất vĩnh viễn đều bị thu hồi, chứ không phải là bất động sản 50 năm là bị thu hồi còn đất sử dụng vĩnh viễn là không thu hồi đâu. Do Việt Nam mình là có cái đường bờ biển trải dài từ Bắc đến Nam, một trong những cái vị thế gọi là rất là đẹp và nước nào cũng thèm muốn. Rồi thì cái việc sở hữu bất động sản ven biển đó là một nguồn tài nguyên quốc gia và nó là một những cái điểm trọng yếu. Chính vì vậy là dọc bờ biển thì các dự án không phải chỉ riêng Nova World Phan Thiết và các dự án khác đều là hình thành sử dụng là 50 năm. Đó là những cái lý do tại sao mà cấp quyền sử dụng đất. Ở Việt Nam mình gọi là giấy chứng nhận quyền sử dụng chứ không phải là sở hữu. Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất 50 năm và sở hữu nhà. Sở hữu cái phần thô phía trên là mình sở hữu, nhưng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tức là mình chỉ có quyền sử dụng thôi, còn đất là của nhà nước, của toàn dân. Đó. Còn các nước phát triển giống như hồi nãy Khanh chia sẻ là Úc nè, Mỹ nè, châu Âu thì họ cũng chỉ sở hữu bất động sản, quyền sử dụng của họ là 50 năm thôi. Rồi, đó là những cái mà Khanh chia sẻ. Rồi bây giờ Khanh sẽ cập nhật cho nhà mình cái
Khanh sẽ cập nhật cho nhà mình cái đây là cái về đất thương mại dịch vụ 50 năm. Đất thương mại dịch vụ là gì? Thì điều 126 của luật đất đai năm 2013 có quy định về đất 50 năm. Trong đó, đất được giao cho thuê cho hộ gia đình, cá nhân để sử dụng mục đích thương mại dịch vụ sản xuất phi nông nghiệp có thời hạn sử dụng là 50 năm. Và không hơn luôn nha, chỉ 50 năm, cũng không có 49 năm. Rồi, câu thứ hai là 50 năm kết thúc rồi thì có được gia hạn hay không? Thì khi hết 50 năm không bị thu hồi mà sẽ là gia hạn đó, nếu tổ chức và cá nhân có nhu cầu gia hạn. Và cụ thể là nhà nước sẽ gia hạn phí nó là 2 đến 5% giá trị đất. Thì giống như hồi nãy Khanh chia sẻ là mình sẽ gia hạn theo cái khung giá của nhà nước, mà khung định giá của nhà nước thì nó lại không quá cao. Ai cũng biết chuyện này hết. Rồi, đất thương mại dịch vụ thì có bị thu hồi hay không? Thì Khanh cũng trả lời cho hồi nãy mình rồi. Và đây là dẫn chứng của các cái quy định về pháp luật. Đó là dựa theo điều 61, 62, 64, 65 của luật đất đai năm 2013. Thì chỉ thu hồi trong điều kiện là an ninh quốc phòng, giống như hồi nãy Khanh đề cập. Rồi, phát triển xã hội vì lợi ích quốc gia. Rồi, cái khu của mình là gọi là 7 km đường bờ biển và đầu tư 5 tỷ đô, và với diện tích 1.000 hectare như vậy thì khả năng thu hồi là không có nha các bạn. Trừ trường hợp có chiến sự thì bắt buộc phải thu hồi. Và thu hồi không chỉ là ở đây mà tất cả những cái chỗ nào cần trưng dụng để phục vụ cho chiến sự, kể cả đất sở hữu quyền sử dụng là không có thời hạn thì cũng bị thu hồi luôn. Đó là những cái mà Khanh chia sẻ với mình. Thì khi mà thuộc vào một trong các trường hợp đất 50 năm hay sở hữu lâu dài đều bị thu hồi. Đây, đó là cái lý do hồi nãy Khanh giải đáp cho mình. Rồi, câu kế tiếp nữa là mở rộng mà quý anh chị có thể là chưa nghĩ đến. Đó là đất 50 năm thì có được sang nhượng hay không? Thì theo quy định khoản C 11 điều 179 thì đất 50 năm có quyền được sang nhượng mua bán trong 50 năm và vẫn đảm bảo các quyền lợi chính đáng như một cái miếng đất sở hữu là lâu dài. Đây, hộ gia đình và cá nhân sử dụng đất nông nghiệp được nhà nước giao hạn mức, đất được nhà nước giao thu tiền quyền sử dụng đất, cho thuê, công nhận quyền sử dụng đất, đất chuyển đổi, cho tặng thì được chuyển nhượng theo luật đất đai. Rồi, câu kế tiếp nữa đó là đất 50 năm thì có được đền bù hay không? Rồi, đất 50 năm được đền bù. Đây, căn cứ theo điều 43 của luật đất đai thì vẫn được đền bù theo công thức ở phía bên trên màn hình đây. Thì như vậy, những thông tin chúng ta mới vừa thấy là Khanh dẫn chứng một cái gọi là luật đất đai. Thì cái việc mà có thời hạn sử dụng 50 năm thì nó khi hết mình chỉ cần gia hạn thôi. Và tất cả những cái quyền và nghĩa vụ của một chủ sở hữu 50 năm đều giống với là một người chủ sở hữu lâu dài, không bị mất gì hết, để quý anh chị có thể yên tâm và mình có thể là cảm thấy một cái dự án nào đó cụ thể là Novago Phan Thiết, Hồ Tràm mà mình có tiềm năng thì mình hãy mạnh dạn đầu tư, đừng lo lắng về cái việc mà sở hữu 50 năm. 50 năm có chiến sự thì cũng thu hồi, giống như là sở hữu vĩnh viễn thôi. Rồi, đó là những cái chia sẻ của Khanh về những cái thắc mắc của cái sở hữu 50 năm. Mong rằng cái giải đáp của Khanh sẽ giúp cho nhà mình tháo gỡ những cái thắc mắc, khó khăn, cũng giống như những cái gọi là lo lắng về cái việc mua sở hữu bất động sản 50 năm. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất nha. Bye bye.